Những ngày này, nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa đã và đang diễn ra trên khắp địa bàn quận Cẩm Lệ. Lực lượng vũ trang quận cũng đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực, trong đó cán bộ, đoàn viên, thanh niên lực lượng vũ trang quận luôn tiên phong tích cực thực hiện. Tại lăng mộ danh nhân ông Ích Khiêm, đài tưởng niệm liệt sĩ Hòa Vang, nghĩa chủng Hòa Vang, cán bộ chiến sĩ dân quân thường trực quận và dân quân thường trực các phường cùng cán bộ chiến sĩ lữ đoàn thông tin 575 quân khu 5 đã tổ chức dọn cỏ, rác, tạo cảnh quan sạch đẹp nơi đây. Công việc tuy không nặng nhọc, nhưng đó là công việc có ý nghĩa đối với mỗi cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang nhằm tri ân với những người đi trước đã hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc. Em cảm thấy là tự hào khi mà mình được có sự đóng góp với lại một công sức nhỏ để mình có thể dọn dẹp, làm cho những nơi này sạch đẹp hơn và có nhiều người biết đến. Rất vinh dự là khi đến đây đến mộ của ông Đức Kim để là góp một phần gì đó. Mình cũng thấy là những cái hoạt động này là rất ý nghĩa. Với truyền thống đạo lý uống nước nhớ nguồn và tấm lòng tri ân, tuổi trẻ lực lượng vũ trang quận Cẩm Lệ đã góp phần tích cực trong việc tuyên truyền, nâng cao nhận thức, trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ trong tổ chức các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, góp phần giáo dục, bồi đắp tinh thần yêu nước, ý chí cách mạng cho thế hệ trẻ trong toàn lực lượng. Cán bộ tuổi trẻ lực lượng vũ trang quận Cẩm Lệ tổ chức các hoạt động thăm viếng mẹ Việt Nam anh hùng, xung kích tham gia dọn dẹp cái khu vực nghĩa trang, đài tưởng niệm cũng như là mộ của danh nhân ông Ích Khiêm, nhằm thể hiện cái lòng tôn trọng và biết ơn đối với những người có công với cách mạng. Là lực lượng trẻ với tinh thần xung kích, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm, tuổi trẻ lực lượng vũ trang quận Cẩm Lệ đã luôn đi đầu trong thực hiện các phong trào hành động cách mạng. Mỗi việc làm đều đem đến cho tuổi trẻ sự tự hào dân tộc, để từ đó sẵn sàng xung kích, tình nguyện, ra sức rèn luyện, học tập, góp phần xây dựng quận Cẩm Lệ ngày một văn minh, hiện đại và nghĩa tình.